Phan Vũ Linh. Các bạn đang theo dõi chương trình Sài Gòn Cool, This is me. Cái bản tính của tôi đã sinh ra là một cái người hơi khác biệt. Tôi thích vẽ từ nhỏ và tôi vẽ rất là nhiều. Vẽ đến nỗi mà mẹ tôi phải lấy những cái tranh của tôi vẽ ra và xé bớt đi, tại vì vẽ nhiều quá không lo học. Tự nhiên đến một lúc nào đó tôi cảm thấy là mình là cái người có khả năng mà cái gì mình cũng vẽ được. Cái sự công nhận đầu tiên của người khác, của mọi người bên ngoài đối với cái khả năng của tôi đó là có một lần tôi thi một cái cuộc thi của báo Khăn Quàng Đỏ. Nó thiết kế những cái từ tiếng Anh mà tượng hình, ví dụ như là cái từ bell là cái chuông chẳng hạn, thì mình sẽ thiết kế cái chữ bell đó làm sao mà cho nó ra hình dáng một cái chuông. Những người khác thì chỉ có một chục tác phẩm là nhiều lắm rồi. Tôi vẽ nguyên một cuốn sổ luôn và tôi được giải đặc biệt trong cái lần đó. Nếu mà tôi không trở thành một họa sĩ thì tôi sẽ trở thành một chiến sĩ công an. Tôi có một chút năng khiếu ở trong cái ngành trinh sát hình sự chẳng hạn. Năm đầu tiên tôi thi mỹ thuật và tôi thi cả công an nữa thì tôi rớt mỹ thuật và tôi đậu công an. Như ở Việt Nam mình hay có cái kiểu là tức là cha mẹ mình thích mình thi ngành nào thì mình thi ngành đó, và mình cảm thấy an toàn với cái ngành đó thì mình thi, chứ chưa chắc mình đã làm theo cái đam mê của mình. Và tôi lại quyết định là thi lại thêm một năm nữa ngành mỹ thuật và tôi trở thành như ngày hôm nay. Có 5 điều mà mọi người sẽ bất ngờ về tôi. Điều đầu tiên đó là tôi rất là thích chơi mô hình. Này, tên quái vật thô lỗ kìa, sao dám đến đây gây sự hả? Thưởng thức cú đá đi. Cái điều thứ hai là cái mái tóc này của tôi. Nhiều người nghĩ là tôi để cái mái tóc này vì tôi muốn ra vẻ có chất nghệ sĩ. Nhưng mà cái lý do mà mạnh nhất để tôi để mái tóc này đó là tôi lười đến tiệm hớt tóc. Điều thứ ba mọi người sẽ bất ngờ về tôi là tôi rất thích xem phim hoạt hình. Và cái phim hoạt hình mà tôi thích nhất đó là Tom và Jerry. Những cái kỹ thuật làm phim của phim Tom and Jerry cũng là những cái kỹ thuật rất là cơ bản và kinh điển ở trong phim hoạt hình. Và cái điều thứ tư là khi tôi đi dạy thì rất là nhiều lần tôi bị bảo vệ chặn lại, tại vì là tưởng là sinh viên lạ vào trường và chặn lại bảo ê đi đâu. Các thầy cô khác trong trường cũng cứ nghĩ tôi là sinh viên thôi, chứ không nghĩ tôi cũng là một giảng viên như họ. Và cái điều thứ năm là cái thời gian mà tôi mở cái quán cà phê này, tôi làm từ mùa hè năm ngoái và đến bây giờ là sắp đến mùa hè năm nay thì mới hoàn thành. Cái thời điểm mà tôi quyết định đi Mỹ thì cái lý do duy nhất là tôi cảm thấy mình tự chán chính mình làm quá nhiều thứ mà lặp lại chính mình và mình không có cái hướng nào để vượt qua cái bậc thang của bản thân hết. Khi mà sang Mỹ thì tôi cũng đã xác định rõ là mình ra đi và có thể là mình trở về với con số 0. Lúc ở bên Mỹ thì đúng là có một khoảng thời gian tôi bị khủng hoảng, giống như là cái tâm trạng của một người mà tự nhiên rơi vào một cái hành tinh khác vậy đó. Không ai biết đến mình hết, không ai là bạn bè, không ai là người quen và gia đình hết. Thì tôi có làm một số công việc để khuây khỏa cái sự cô đơn thôi. Tôi không bao giờ ngờ là tôi sẽ làm cái việc đó. Tức là cái việc mà đi lau cửa kính, bạn dùng cái băng cao su này và cái bước cạo này rất là khó, tại vì nếu bạn cạo không giữ được cân bằng cái dải băng cao su thì sẽ có những chỗ một bên bẩn một bên sạch. Để lau một cái cửa kính rất là sạch và không còn một giọt nước bẩn trên đó thì cũng có rất là nhiều kỹ thuật hay.
Mình đi ra ngoài thì mình thấy rất là nhiều điều hay, và đáng lẽ là mình phải đi sớm hơn để mình biết những cái điều đó sớm hơn. Khi bạn hy sinh một điều gì đó thì đến cuối cùng bạn sẽ được đền đáp lại một cái điều lớn lao hơn. Tôi nghĩ là dành cho mọi ngành, hay là đặc biệt hơn là cái ngành mỹ thuật hội họa, thì cái năng khiếu là rất là quan trọng. Nhưng mà thực ra cái quan trọng hơn lại là cái sự rèn luyện bản thân. Nhiều bạn sẽ có vẻ là tự ti khi mà cảm thấy rằng là những cái công cụ mình sử dụng chưa đủ hiện đại, hay là những cái phần mềm mình sử dụng chưa được tân tiến nhất chẳng hạn. Cái điều đó không phải, tại vì cái điều quan trọng nhất là khả năng của bản thân mình, khả năng của người sáng tạo ra tác phẩm, chứ không phải là những cái phương tiện kỹ thuật. Ví dụ như là những cái bản vẽ tôi xài đây là cái bản vẽ mà người ta đã không còn sản xuất nữa từ rất là lâu rồi, và điều đó làm tôi rất tự hào, vì tôi biết tôi là một người không phụ thuộc vào công cụ. Tôi có một cái ước mơ mà tôi theo đuổi từ rất là lâu, đó là tôi muốn tạo dựng lại những cái quá khứ hào hùng của dân tộc. Tức là tôi từ trước đến giờ tôi vẽ lại rất là nhiều những cái tích cũ, hoặc là những cái nhân vật lịch sử. Cái đề tài của tôi là độc đáo và riêng biệt của dân tộc Việt Nam, chứ không phải là những cái đề tài chung chung fantasy như những họa sĩ nước ngoài khác. Điều quan trọng nhất tôi nghĩ là đó là mình luôn luôn là chính mình. Người giỏi thì rất là nhiều, nhưng mà người dám là chính mình thì rất là ít. Tôi rất là tự hào khi được chọn là một gương mặt đại diện trong chương trình đêm nghệ thuật là Art Registry tại Hà Nội vào ngày 16 tháng 6. Với cái tinh thần là dám ước mơ, dám thực hiện. This is me.